Xin chào các bạn nhá. Hôm nay chúng ta sẽ cùng chế một chiếc gimbal chống rung cho điện thoại hoặc là máy ảnh camera hành trình ấy, giống như đầu video các bạn đã xem. Thì chế cái này đơn giản thôi, gồm những cái linh kiện các bạn có thể tìm kiếm được. Và linh kiện thì cũng khá là dễ tìm. Đó là gồm mấy cái khuỷu ống nước này, 1 2 3 4 5 6 7, 7 cái góc vuông này và hai cái chữ T27. Cái này là T27 nhá. Và 6 cái vòng bi. Cái này là vòng bi, hình như bi 26 thì phải. Mình cũng không rõ nữa, để mình đo xem nào. Đấy, tầm 2 cm. Nó vừa với cái ống 27 ấy, ống nước 27 này. Đây cái ống này này, bỏ vào đây là nó vừa khít hẳn luôn, vừa chặt luôn. Nếu mà các bạn tìm được cái vòng bi nó nhỏ hơn, sử dụng ống 21 thì tốt hơn. Mình sử dụng ống 27. Một cái ổ cứng máy tính. Cái này ổ cứng hỏng nhá. Đa số ổ cứng máy tính hỏng ấy thì chiếc motor này không bao giờ hỏng cả. Mình chỉ sử dụng cái chiếc motor này. Ở đây mình có một cái ổ cứng laptop. Các bạn có thể xài ổ cứng của HDD của máy tính cây ấy, này ổ này này. Thì các bạn muốn cái ổ cứng này nó chạy ấy thì có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn ra mua một cái dây đọc ổ cứng. Đây là cái dây này chỉ 40.000 một dây thôi, 40 đến 50.000 thôi. Tùy vào các cái tiệm người ta bán. Các bạn ra cái tiệm sửa máy tính là có mà. Hoặc là cách thứ hai là tháo nguyên cả cái motor luôn, đấu giống như mình này. Đấy, từ chân bên này 1 2 3 và sử dụng một cái ESC và một cái test servo nữa. Đây cái ESC giống thế này này, ESC không chổi than, hoặc là cái loài ESC nó nhỏ hơn thế này, tầm 30A đến 40A là đủ dùng cái con motor này rồi. Đấy thì cái chi phí mua ESC thì nó sẽ đắt tiền hơn, cộng thêm một cái test servo nữa để cho cái motor này nó chạy ấy. Thì các bạn phải sử dụng một cái test servo và một cái ESC. Thì cái chi phí mua hai cái đấy cũng khá là đắt, nên là mình khuyên các bạn nên mua cái này hơn này. Đấy thì video này mình sẽ làm những gì nó đơn giản nhất có thể. Thứ hai nữa là nó rẻ tiền nhất có thể. Bây giờ mình sẽ mở cái ổ cứng này ra để lấy chiếc motor và cái mạch này. Cái motor này của mình nó đúc liền vào cái vỏ ổ cứng đấy, không phải vặn ốc ra, nên là mình bắt buộc phải bẻ cái hết xung quanh ra mới lấy được cái motor này. Đấy, như kiểu cái này thì các bạn chỉ cần mở 3 con ốc này là lấy được cái motor này ra này. Ổ cứng này to hơn, cái này mình bắt buộc phải bẻ ra rồi.